nơi rất xa. Còn buồn ba cuộc sống. Chào anh, đây là thư của anh. Chúc anh năm mới vui vẻ. Đây là thư của chị. Chúc chị năm mới vui vẻ. Ba mẹ ơi, bạn con á, được mẹ nó mua cho cái váy mới đẹp lắm. Con muốn gia đình mình cũng hạnh phúc như vậy. Con nhìn cái hơi ấm của gia đình á. Con muốn ăn những món mẹ nấu. Con nhớ ba mẹ, về với con đi, Tết rồi. Gia đình sum họp, Tết nào vui bằng Tết đoàn viên.